Trong ngành nội thất, đường cạnh đẹp không chỉ là chi tiết mà là đẳng cấp, và để tạo nên những đường cạnh hoàn hảo ấy, bạn cần một cỗ máy không chỉ mạnh mẽ mà còn thông minh, tinh chỉnh chính xác đến từng mm, vận hành bền bỉ suốt ngày dài sản xuất. Xin giới thiệu đến bạn máy dán cạnh tự động 8 chức năng, giải pháp toàn diện cho mọi xưởng buộc hiện đại, từ đưa phôi, dán keo, cắt đầu đuôi, phay cạnh, bò góc, cạo nguội đến đánh bóng, tất cả chỉ trong một lần chạy, một lần hoàn thiện. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu quy trình setup tập máy dán cạnh thẳng tự động 8 chức năng, giúp bạn sẵn sàng đưa máy vào hoạt động một cách hiệu quả và chính xác. Bước đầu tiên, kiểm tra kết nối, đảm bảo nguồn điện 3 pha ổn định, ép tầm mắt đã bật, kiểm tra áp suất khí nén đạt mức giá ok, ghi chia xiêm và không có rò rỉ, kiểm tra dầu bôi trơn trong hệ thống bơm nhớt tự động đã đầy. Tiếp theo, kiểm tra từng cụm chức năng, cụm đưa phôi, lăn keo và dán cạnh, kiểm tra keo đã đủ, chụp lăn sạch, nhiệt độ keo cài đặt phù hợp, khoảng 180 đến 200 độ bách phân, cụm cắt đầu đến đuôi chỉ, đảm bảo ráo sắc, màu tơ hoạt động trơn tru, phay bò cạnh lần 1 và lần 2, cành đúng vị, chí theo chiều dày ván, cụm bo góc, tê xi chạy khô xem đầu ra hoạt động đều, cạo nguội và phẳng, cành rào sát nhưng không ăn quá sâu, chổi đánh, bóng, điều chỉnh áp lực chổi vừa, phải để không làm xước bề mặt chỉ, hệ thống xịt vệ sinh keo, kiểm tra dung dịch và vòi xịt không tắc nghẽn, chọn đúng loại chỉ không m 4 đến 2 mm và đặt cuộn chỉ vào trục căng chỉnh, độ nén cuộn để chỉ chạy đều. Tiếp theo, đặt phôi thử có kích thước tiêu chuẩn, tối thiểu 120 x 50 mm lên băng tải, điều chỉnh chiều dày làm việc bằng điện để phù hợp với phôi, tiến hành chạy TC một phôi, kiểm tra từng bước hoạt động, chỉ có vào đúng vị trí không, cắt đầu đuôi có gọn không, phay bo đều, không xước, cạo nguội sạch, không còn keo dư, đường keo đều, bóng đẹp, nếu cần, tinh chỉnh lại từng cụm bằng các tay gạt hoặc vít chỉnh. Vậy là chỉ với vài bước đơn giản, bạn đã có thể setup xong chiếc máy dán cạnh tự động 8 chức năng.